Nhận định Newcastle vs Arsenal, 0 giờ 30 phút ngày mùng 5 tháng 11, pháo thủ hướng đến ngôi đầu. Nhận định bóng đá Newcastle vs Arsenal, ngoại hạng Anh thông tin lực lượng, đội hình dự kiến, phong độ, lịch sử đối đầu. Newcastle hủy diệt Man United hồi giữa tuần trong khi Arsenal vừa nhận thất bại trước West Ham. Tuy nhiên, có vẻ Arteta đã chủ động buông cúp liên đoàn để tập trung vào trận đấu với Newcastle ở ngoại hạng Anh. Arsenal với lực lượng gần như mạnh nhất sẽ hướng đến chiến thắng để tạm thời vươn lên dẫn đầu. Nhận định trước trận đấu Newcastle vs Arsenal, Newcastle vừa chấm dứt chuỗi 2 trận không thắng trên mọi đấu trường khi để cho Wolves cầm hòa ở ngoại hạng Anh và nhận thất bại đáng thất vọng trước Dortmund ở Champions League. Chelsea thắng tưng bừng trước Man United với cách biệt 3 bàn trong khuôn khổ vòng 4 cúp Liên đoàn Anh. Chiến thắng trước Man United tiếp thêm rất nhiều sự tự tin cho Newcastle để chuẩn bị cho trận đấu đầy khó khăn với Arsenal. Vấn đề lớn nhất đối với đoàn quân của ông Eddie Howe vào lúc này chính là những chấn thương của các cầu thủ. Newcastle không có đội hình quá dày và việc phải chơi ở nhiều giải đấu khiến Chelsea đang có dấu hiệu hụt hơi ở mùa giải năm nay. Về phía Arsenal, đội bóng thành London nhận thất bại trước West Ham ở cúp liên đoàn hồi giữa tuần, nhưng có vẻ đó là chủ ý của vị huấn luyện viên người Tây Ban Nha. Mikel Arteta muốn Arsenal tập trung cao độ vào 2 đấu trường quan trọng Champions League và ngoại hạng Anh, vì vậy ông cất rất nhiều trụ cột trong trận gặp West Ham. Arsenal vẫn đang duy trì phong độ rất ổn định ở mùa giải năm nay, hiện tại đang xếp ở vị trí thứ 2 ở ngoại hạng Anh và dẫn đầu Champions League. Newcastle có lợi thế sân nhà trong trận thư hùng với Arsenal, nhưng Arsenal lại vượt trội hơn về yếu tố phong độ cùng dàn cầu thủ ở đẳng cấp cao hơn. Arsenal ở mùa giải năm nay đã thể hiện được bản lĩnh vững vàng trong những trận cầu lớn khi họ vượt qua đương kim vô địch Man City và giành 1 điểm trước Chelsea. Mặc dù bị đối thủ dẫn trước 2 bàn, cả Arsenal và Newcastle đều đang thiếu vắng các trụ cột, nhưng Newcastle là đội thiệt thòi hơn khi họ thiếu Tonali, Botman và Isak. Đây là 3 cầu thủ rất quan trọng với Newcastle ở cả 3 tuyến. Arsenal chỉ có sự vắng mặt đáng tiếc của Jesus, tiền đạo người Brazil luôn bùng nổ ở các trận đấu lớn, nhưng Arsenal vẫn còn Eddie Nketiah. Tiền đạo người Anh vừa ghi hat-trick trong trận thắng tưng bừng trước Sheffield vào tuần trước. Phong độ, lịch sử đối đầu Newcastle vs Arsenal. Arsenal có thành tích 1 thắng và 1 hòa khi chạm trán Newcastle ở mùa giải trước. Newcastle chỉ thắng được 1 lần trong tổng số 6 trận đối đầu gần nhất với Arsenal, còn lại là 5 thất bại. Newcastle thậm chí không ghi được bàn thắng nào trong những trận thua đó. Arsenal đã bất bại 4 trận liên tiếp, 3 thắng và 1 hòa sau khi để thua lên tại Champions League trước khi bị West Ham đá bại ở cúp liên đoàn. Newcastle có phong độ không phải quá tệ sau khi thắng PSG, đội bóng của Eddie Howe tháng 2, hòa 2 và thua 1 trong 5 trận đấu gần nhất. Thông tin lực lượng Newcastle vs Arsenal. Arsenal thiếu Jesus, Smith Rowe, Partey vì chấn thương. Timber nghỉ hết mùa do chấn thương đứt dây chằng từ đầu mùa giải. Trong khi đó, Newcastle cũng vắng 2 trụ cột Botman và Isak do chấn thương. Tonali bị cấm thi đấu 10 tháng vì cá cược bóng đá. Các trường hợp vắng mặt còn lại là Murphy, Elliott, Barnett, Target, Marley. Đội hình dự kiến Newcastle vs Arsenal. Newcastle 4-3-3 Potts, Trippier, Sa, Lascelles, Burn, Longstaff, Mahrez, Joelinton, Almiron, Wilson, Gordon. Arsenal 4-3-3 Rea, White, Saliba, Gabriel, Zinchenko, Odegaard, Jorginho, Rice, Saka, Nketiah, Martinelli.